tức là cứ chảy nước vào không ngừng đến khi mà nó vượt quá ngưỡng mà nó chảy ra cái đường dưới này, nó chảy ra cái đường thoát ở dưới này. Chào các bạn nhé. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn về cái máy giặt. Đấy. Thì máy giặt này bạn, nếu như nó bị cấp nước vào không ngừng, tức là nó cứ cấp nước vào thôi, thì nó có một số cái trường hợp xảy ra như này. Tức là khi mà bạn rút cái nguồn ra rồi, rút nguồn điện ra rồi nhá, mà nó vẫn cấp nước vào, thì 100% là cái van này nó bị kẹt này các bạn này. Đấy. Thì cái van cấp nước vào này nó bị kẹt. Đấy thì các bạn sẽ tháo ra. Đấy, tháo ra thì nó có một vài con ốc ở đây thôi. Thì các bạn cứ tìm ở các cái điểm mà nó có gần cái van như này. Đấy, các bạn tìm các cái điểm mà cái lắp nhựa này nó gần ở chỗ cái van cấp nước vào như này, nó cái đường nước vào nhé các bạn nhé, van cấp nước vào như này, thì các bạn tháo ra và dỡ nó ra. Đó thì với cái trường hợp mà van nó cứ cấp nước vào, nó cấp liên tục vào mà nó không dừng ấy, nó cấp liên tục vào mà nó không dừng, đúng không? Thì nó có hai nguyên nhân chính, một số nguyên nhân nữa, nhưng mà nó có hai nguyên nhân chính. Một đấy là nó kênh cái van này, cái van nó bẩn, nó có cái gì đó lâu ngày dùng nó kênh cái này lên. Và ở trường hợp này thì khi các bạn rút điện ra rồi nhé, mở nước nó vẫn chảy vào, đó thì là do kênh van. Còn nếu như mà các bạn bật nguồn lên, đúng không ạ, mà cái van này nó cấp nước luôn, cứ bật nguồn lên thì van cấp nước và tắt máy đi thì van nó hết, thì cái này là hỏng bo. Bởi vì ở trên cái bo nó có cái con chiếc để mở cho cái van này, và con đấy có thể nó bị chập cái chân rồi, cho nên là cứ khi cái rơ ne nguồn nó đóng thì nó sẽ mở cái van này ra. Thì lúc này phải sửa bo. Đấy, thì các bạn phải gọi thợ nhé. Vì thợ thì người ta xác định được là hỏng bo thì người ta sẽ tháo bo mang đi sửa. Thế còn nếu như nó kênh thì các bạn tháo nó ra. Đấy, các bạn tháo con ốc này ra này, nó có 4 con ốc ở đây nhá. Đấy, thì các bạn tháo ra, tháo 4 ốc ra này, hoặc là các bạn tháo hẳn cái van ra. Đấy, trước khi tháo ốc là tháo ra như này. Các bạn rút điện ra nhé, rút điện hết rồi thì các bạn rút luôn cả cái điện ở cái van này ra này, và tháo 4 ốc ra. Thì các cái dòng van khác nhau ấy thì có thể là nó sẽ có cái sự khác nhau, nhưng mà đối với cái dòng này mình sẽ tháo ra như này, tháo hẳn 4 ốc này. Các bạn chú ý là vặn nhẹ nhàng thôi nhé, đừng có vặn căng tay quá là nó hỏng. Đấy, thì khi mà tháo ốc ra nhé thì các bạn nhấc cái van ra, các bạn để ý trong này nó có cái lò xo này, nó có một cái lò xo nhá, và đây nó có một cái nõi này, nhớ lắp đúng chiều nhá. Thì cái đầu đen này nó phải quay dưới nhá, nó đè vào cái lỗ này, thì có thể bản thân cái lỗ này nó sẽ bị kênh một cái hạt gì vào đây chẳng hạn. Đấy, nó làm cho cái đầu này nó kênh lên thì nước nó sẽ đẩy qua đây và nó xuống. Và cái thứ hai là phần bên dưới này thì các bạn cậy cái nắp này lên này. Đấy, các bạn thấy là đây có cái phần cao su này, cái phần cao su này nhá, là nó sẽ đè vào cái mép này. Thì vì cái mép này nó bẩn chẳng hạn, hay nó sứt, nếu nó sứt thì các bạn phải tháo van ra. Đấy, nếu nó sứt thì các bạn phải tháo van này ra và mang ra hàng mua cái van khác về thay vào. Còn nếu như nó bẩn thì các bạn sẽ vệ sinh hết cái này đi và vệ sinh thêm cả cái phần này nữa. Nó có thể có những cái hạt nó bám ở đây, nó làm cho cái mặt gioăng nó không đều. Đấy là cái trường hợp mà nước nó bẩn.
Đấy, nước giếng hoặc là các cái nước mà nó có cái bẩn bụi bay vào ấy, thì nó sẽ một số cái nó sẽ lọt được qua đây, nó bám đây, nhưng nó rất ít các bạn nhé. Đấy thì các bạn vệ sinh sạch đi. Một cái thứ ba nữa là có thể là nó giò ít chẳng hạn, thì cái lò xo ở đây có thể nó sẽ bị yếu, lâu ngày nó bị yếu thì các bạn có thể kéo hơi giãn nó ra một chút nhé, kéo một tí thôi. Đấy, rồi sau đó chúng ta lắp vào nha nhá. Thì cái cục này nó nằm ở đây, rút nó vào như này, và cái lá này cái gioăng này và cái ấy van các bạn phải đút nó xuống như này. Đấy, các bạn kiểm tra nhé, đây nó có cái vành này. Đấy, đút nó xuống như này và căn chỉnh một chút để cho nó gọi là chuẩn ở giữa. Đấy, đừng để nó lệch quá nhé. Rồi sau đó thì lắp vào bình thường thôi. Thế còn nếu như nó sứt cái ở dưới, chẳng may vì lý do đấy nó sứt hoặc là nó nứt cái này, các bạn kiểm tra thì các bạn ra hàng tháo toàn bộ cái van này, mang ra ngoài hàng bảo người ta bán được cái van về lắp là ok. Đấy là trường hợp thứ hai nhá. Trường hợp thứ ba thì khi mà nước nó cấp vào như này, nó cấp đầy máy giặt rồi, nó cấp đầy hẳn lên nhá, thì các bạn cứ thấy nó cấp vào thôi, nó vẫn tiếp tục cấp vào, cấp đến khi nó mới tràn ra cái đường trên này, nó tràn ra và nó chảy nhưng nó vẫn không giặt các bạn ạ. Nó cấp nước đầy vào, cấp quá lên, tức là cứ chảy nước vào không ngừng đến khi mà nó vượt quá ngưỡng mà nó chảy ra cái đường dưới này, nó chảy ra cái đường thoát ở dưới này, thì các bạn thấy đầu ra nó chảy đúng không, và nghe cái tiếng nước nó chảy. Thì cái này nguyên nhân của nó thường là do cái phao này, cái ống của phao này các bạn này, hoặc cái phao nó hỏng. Thì cái phao hỏng thì các bạn phải mua cái phao khác về thay, và cái đường ống này nó hỏng thì nó có thể là hỏng ở cái dạng là lứt, tức là nó lứt nhỏ các bạn nhé, nó lứt kiểu như chân chim ấy, nhưng mà nó thủng nhỏ nhỏ ấy. Thì cái nước vào này là nó sẽ báo áp lực lên rất là chậm hơn so với cả cái nước bình thường, cho nên khi nó đầy rồi thì cái thằng áp lực này nó vẫn báo là chưa đầy. Đấy, bởi vì người ta cũng tính toán là cái lượng nước vào này thì nó chậm hay nó nhanh thì nó cũng sẽ từ từ nó báo, vì nó lứt nhỏ trên nó vẫn báo nhưng nó lên rất chậm các bạn nhé. Thì cái lượng nước này nó sẽ đầy lên đến tận trên lóc này nhá, và nó sẽ tràn qua cái đường ống này, nó tràn qua cái này và nó sẽ xả ngược xuống, và nó cứ bơm nước vào đến đâu nó xả ra đó. Thì bạn kiểm tra lại cái TO này nhé, đó là cái mà nguyên nhân thứ ba cho cái việc nước cứ cấp vào liên tục mà không giặt đấy. Đó thì đấy là mấy cái nguyên nhân mà của cái máy cấp nước vào liên tục, máy giặt cấp nước vào liên tục. Đấy thì cảm ơn các bạn đã theo dõi video.